Mày đói lắm rồi à? Mày bò đến tận đây. Mày ở không mày có lạc. Có bóp nó tan đã. Từ ở đây không ăn được đâu. Không biết là ăn ở chỗ đấy, chạy đi trước. Ôi, lắm cái chỗ này mưa ướt nên lại phải cho mày để cho mày cái đầm. Lúc nắng nóng lên là nó đập lại phải xuống ao. Ăn đi, ngồi. Một xô tao sẽ không muốn nổi mà chỉ ăn được một bữa. Ăn đi, ăn no ăn ngon thế này. Lấy sữa cho con nhá. Ôi thương lắm. Bao nhiêu con ti bẩn hết rồi. Con ti làm sao được bẩn thế này. Nhiều là những con sữa cho con. Phải ngao gầy đấy. Ti này cả rất là đất bẩn thế này này. Ăn đi. Để cho mày ăn xong tao còn đi làm việc khác nhé. Đừng có mà uống không. Để đi.
trời còn mát mình tranh thủ bật mấy cái cỏ già này, rừng cũng mọc mầm rồi mà năm nay bán thấy rẻ quá cũng chưa bán. Nọ mình có mới đào có một lần cho con gái đi bán. Bây giờ còn bao nhiêu ở đây, mình làm cỏ đi cho nó mọc lên. Đến cái mùa nó hết rừng rồi bắt đầu nó toàn rừng non, nó là mình lấy rừng già đi bán, đây nó mới đắt. Bây giờ nhiều người bán nó cũng không được đắt lắm đâu. Lên cả rừng có nhiều quá, thời gian đi làm trang trại là bỏ bê mất bao nhiêu việc, chẳng ra cái hồn gì. Thế mình cứ chăm những cái việc của mình. Có một mình thôi nhưng mà thứ gì mình cũng muốn làm. Mình bán được ra tiền là mình làm tốt. Cái mát mình tranh thủ làm. Cây mận này mình mới trồng đầu năm ngoái. Thấy cái mận chua nông thôn ấy, người ta bán mận tam hoa có 15.000 một cân, mà mận này 25.000, 30.000 một cân mình mới lấy được trồng. Thì già rồi thì không biết là sau này còn kịp hái quả đi bán không. Chủ yếu là trồng cho con cái. Năm rừng đắt, nay nhiều người trồng quá đi, rừng này rẻ. Cái này mọc mầm, cái lưới nó rách hết, cái xong lợn vào dẫm gãy cả mầm rừng. Một vườn, nhóm vườn cũng không rộng lắm nhưng mà đấy, để biến cái sòng gãy. Gãy thì toàn vào rừng, tay nổ. Bây giờ già không có sức khỏe, có sức khỏe thì trồng cái gì đi bán cũng được tiền, chả phải đi nước nào cả. Ở nhà cũng có tiền, cứ chịu khó, có đất là có tiền hết. Cuốc thì lại trứng vào rừng, cuốc thì nhổ thì rừng gốc lần này cũng vẫn mọc mầm nhiều lắm. Rừng này nổi lên đây hết, bắt đầu lên mọc mầm lên rồi đây. Làm cỏ xong nào lại mua lưới rồi quay lại thì lợn gà. Dãy đến cái chỗ rừng này lại nhớ đến
Cái đợt cái thằng bé mình đi nhặt về đào rừng ở đây bán, cái thằng bé nó cứ để theo. Phải việc nhanh nhưng mà lại cuốc vào rừng. Rồi lúc nắng lúc mưa, lúc thì tối sầm, lúc thì lại nắng chang chang. Lúc sáng sớm là mưa, chiều lại nắng. Bà đóng rừng này. Một đám này hôm ấy đào cho con gái đi bán, nọ với cháu kia cũng bảo muốn xin để chồng, bảo muốn chồng cháu không lên đào không đào. Cái này mới lên mầm cao này. Okay.
chỗ không có hôm nào trời nắng cơ, dãy cái cỏ nó chết xong thì trồng thêm mà. Rồi áo xong rồi đi thăm cái ruộng lúa đấy. Từ hôm phát bờ đến giờ không biết là bây giờ lúa là chỗ chưa biết có nước không, sợ nhất là vỡ bờ thôi. Xong rồi đi sang xem ngô phun. Phun cỏ thuê người phun không biết là cỏ tập biết nữa. Miếng này mình để làm sụp mạ mà chả có tí nước nào, biết là nó khủng thế nào ấy. Cái lỗ ở đây này, đắt lại bên này vẫn có nước. Của mình cũng đang rỗ, gọi là cũng sắp đều thôi, còn chưa khô một tí nào. Thơm thật, công nhận lúa này thơm. Bông này thì cúi rồi, còn cái này thì đang rỗ. Thì ra bông cũng dài nhưng mà nó chậm, cái này nó dài ngày hơn. Ở nhà dưới này nó rỗ hơn, nhiều hơn, nó cúi nhiều hơn của mình. Sắp ruộng. Nhiều thế mà không có nước. Cái con ốc này
Giết hết. Cấy ra mấy hôm á, mình cấy còn chưa kịp xong, chưa hết lối nó đã ăn theo sau rồi. Cái này ăn bông dài hết, cấy hết rồi. Của mình vài ngày hơn chưa ký. Các tháng nữa rồi gặt. Nhà này cúi hết nhanh thật đấy. Mình cái giống này dài ngày, cái thì cúi rồi, bông thì cũng vừa mới chỗ xong. Bờ xong rồi chỉ vào mình nó nước thì cứ thế này thôi. Đi lại rồi. Cháu chào cô ạ. Cháu mau nước đi. Vâng. Cháu uống nước đi. Vâng ạ. Cô thì tình hình cái chỗ tiền nong của cháu ấy cô sắp xếp đến đâu rồi? Cháu ạ, cô cũng bán hết 2 mảnh đất hôm ấy đưa cháu đi xem ấy. Cô cũng bán hết rồi nhưng mà chưa đủ cái số đó. Bán hết bao nhiêu thì hai cô đi xếp cho cháu ấy. Cái số bán mảnh đất còn nghĩ nào thì có khi cháu lại để cho cô thêm thời gian nữa. Cô nói thế thì cháu nghe cũng thấy nó trái chiều như thế nào ấy. Nên là còn ít nữa của cháu thì số tiền rất lớn, bây giờ bán số đất đấy cũng chỉ được tầm một nửa thôi. Bây giờ cô phải hứa với cháu là cái phần còn lại ấy cô sắp xếp có thời gian nhất định, vì giấy hẹn mình đã làm rồi. Đấy, thì bây giờ cái phần còn lại ấy thì cô sắp xếp cho cháu trong ngày 1, ngày 2 thôi. Nên cháu không chờ được lâu nữa. Nên bây giờ cái phần đấy bán 2 hố đất thì cho cháu coi như cháu sẽ nhận. Đấy, phần còn lại cô sắp xếp càng nhanh càng cho cháu càng tốt. Thế thôi. Cháu ạ, bây giờ cái phần còn lại ấy, thì chắc cháu phải gia hạn cho cô thêm 1 tuần nữa. Còn cháu không chờ được thì có khi cháu cứ về công ty để điều hành công việc, xong là cô thu xếp được thì cô lại điện cho cháu lên. Thế bây giờ cô bán 2 cái mảnh đất đấy là số tiền cô bán được bao nhiêu cho cháu rồi? Cô bán cũng chỉ được đúng 600 chắn rồi cháu ạ, không có lẻ một đồng nào. Thì cái 600 đấy thì hôm nay cô cũng sẽ gửi cho cháu hết. Xong là cái số còn lại thì bây giờ còn giá nào thì có khi cháu phải thông cảm, xong rồi cho cô khất thêm 1 tuần. Bây giờ
cô cũng thể xoay sở được. Vâng cô ạ, bây giờ thế này, nếu mà chỗ đất cô bán được 600 ấy, thế là bây giờ cô giả cháu luôn phải không? Cô giả cho cháu. Vâng, theo cái hướng của cháu ấy thì cô cùng cháu lên chỗ chính quyền để người ta có cái căn cứ là hôm nọ làm giấy ấy. Đấy, thì cũng gọi là đại diện chính quyền rồi, người ta làm chứng rồi. Bây giờ cô lên giả cho cháu được một nửa, còn một nửa còn lại thì sẽ làm giấy khất hẹn ngày nào đấy trong một tuần nữa, nhưng mà một tuần đấy cô phải giả cho cháu xong thì có chính quyền nó làm cớ còn cái nửa còn lại. Đấy, nên bây giờ là cô với cháu lại lên chỗ nhờ chính quyền, nên cô gửi tiền cho cháu để làm cái căn cứ. Vâng. Thôi uống nước xong là cô cháu mình cũng lên thôi. Đấy, cô chuẩn bị tiền năm đi, xong là mang đi lên chính quyền. Vâng. Cũng chuẩn bị hết giờ rồi. Vâng, cô nhanh nhanh phụ cháu đây. Thôi cũng lên thời gian cũng mấy ngày rồi, bây giờ vì điều kiện gia đình hoàn cảnh của cô một thân một mình thì cũng không lo được hết, lo được một nửa thôi mình cũng đành chấp nhận thôi, còn cái chỗ còn lại thì chắc thôi cho cô sắp xếp từ giờ đến cuối tuần, em cô có cố gắng trả được cho mình không? Tốt. Thế bây giờ lên đây cháu ạ. Vâng. Thế cô đi ô tô cùng cháu hay là cô tự đi xe máy? Cô tự đi xe máy thôi. Vâng, vâng, thế cô đi xe máy được. Cháu cứ đi ô tô. Đây là cháu. Này. Chú đến đây có việc gì phải trình báo không? Tình hình thì theo cái đấy hẹn khất nợ hôm kia chỗ cô Thúy Dạ vâng. với chú ấy, thì đến hôm nay thì cô Thúy cũng bán được 2 thửa đất rồi, cũng lo được một nửa tiền cho chú. Thế là bây giờ chú muốn nên nhờ cháu là cô giải số tiền đấy là phải có chính quyền làm căn cứ làm chứng ấy, xong còn cái phần còn lại ấy, cô lại khất lại vài hôm nữa, cô sắp xếp trong khoảng tầm tuần nữa cô mới giải tiếp cho chú được. Nhưng bây giờ chú cũng lên là với cháu là đấy, và để cô trả tiền cho chú là cần sự chứng kiến của cháu. Dạ vâng. Thế cô thì xoay sở tiền nong thế nào rồi? Như thế này cháu ạ, cô thì cũng bán 2 mảnh đất, xong rồi cũng chỉ được gần 600 triệu thôi. Dạ vâng. Cũng được hơn giảm nửa một tí. Những cái số nợ thì lúc nãy cũng nói chuyện với anh Hiền rồi, thì
một tuần nữa. Dạ vâng, thế là cô cũng xoay sở là không đủ khả năng để trả một lần ạ. Cô không đủ khả năng để trả một lần, là cứ anh ấy cũng vội để công ty để điều hành công việc thì cũng bảo cô cũng khất xin anh ấy cứ về nhà không để cô thu xếp trong một tuần được thì cô lại điện cho anh ấy lên. Dạ vâng, cái đấy thì cũng do hai cô chú thỏa thuận với nhau thôi, cháu cũng chỉ là người chứng kiến với cho cô chú thôi. Thế là cô Thúy là xoay sở được 600 triệu ạ. Dạ vâng. Không nói cháu không ghi cái giấy khất nợ. Mà đây con họ có chữ ký của cả của chú và cô đấy hết rồi. Tức là cũng thỏa thuận ngay liền rồi, thế là mình cũng nhất trí. Thế là ý kiến của chú như thế nào? Vâng, cháu là nói thẳng về cái gia cảnh, về điều kiện của cô thì chúng biết rồi, nó rất khó khăn một thân một mình. Nhưng vì ở trong 2 ngày thì cô cũng cố gắng thì bán được 2 mảnh đất thì tôi thì lấy được phần nào hay phần đấy, nói thẳng thế. Còn cái phần còn lại thì tôi sẽ tạo điều kiện cho cô trong khoảng tầm thời gian khoảng tầm 6-7 hôm nữa cô đã sắp xếp để chú sẽ lấy lại sau. Dạ vâng. Vâng. Cái này thì cháu cũng chủ yếu là hỏi ý kiến của chú thôi. Nếu mà chú đồng ý cho cô Thúy khất nợ lại nửa số tiền kia thì cháu sẽ làm giấy tờ cho cô chú để đến hạn là cô chú lại lên đây gặp cháu ạ. Vâng, giúp chú ấy. Dạ vâng. Thế cô Thúy, cô xem số tiền của cô chuẩn bị được bao nhiêu thì cô có thể đưa cho chú nhỉ? Vâng, đây là số tiền đây. Dạ vâng, chú Hiền kiểm tra xem có đủ. Cái này thì anh ấy mua đất cũng rút ở ngân hàng về, lúc nãy cô cũng đến một cục là qua cô đến một cục là nó cũng đủ cho mà cô cũng không đến nữa. Bây giờ là cô sẽ làm cái giấy tờ là cô đã giả được nửa số tiền cho chú Hiền. 400 này, 600 này. Cái này nguyên lai nguyên kiện nguyên series cháu cũng chẳng cần đến nữa. Và cái này cô vừa rút ngân hàng về thôi thì cháu không đến cả. Vâng, anh ấy cũng bảo vừa rút ngân hàng về. Chú đợi cháu. Cháu chụp ảnh thì chị cháu sao lưu tí các chuyển vào máy tính. Vâng. Bây giờ chú kiểm tra đi, nếu mà đủ thì phải cất tiền đi. Vâng. Bây giờ còn cái chỗ còn lại ấy, thì cô cố gắng tạo điều kiện xoay sở giúp đỡ cho cháu vậy, trả cho cháu càng sớm càng tốt. Vì công việc của công ty bây giờ nó giữa năm thì nhiều công việc lắm. Bây giờ mà cháu cứ bỏ công ty mà không có người điều hành ấy, thì công ty bỏ bê thì mọi cái vì cháu thuê cả mặt bằng, thuê cả công nhân. Bây giờ công nhân cứ chờ cháu thì không biết lấy tiền đâu mà trả được tiền cho công nhân, nên là cô cố gắng sắp xếp rồi. Đấy là bây giờ nói thẳng cho tình cảm, với cháu cũng xem cái hoàn cảnh của cô rồi. Đấy, còn như chỗ khác là cháu sẽ không gọi là nhường nhịn như thế đâu, nhưng mà cô thì cháu vẫn tạo điều kiện đấy để cô sắp xếp. Đấy, trong lần này là lần cuối cùng ấy, còn cái nửa còn lại ấy, thì cô sắp xếp là tới này báo cho cháu là cháu lên, là cháu lấy một phát là cháu về đây, cháu không dây dưa nhiều lần khác đâu, vì đi lại xong là đường xá xa xôi, lên đến đây cháu còn phải thuê nhà nghỉ, tiền ăn tiền uống nữa, nên là cháu sẽ không có thời gian để cô cố gắng giúp cháu. Chỗ đấy thì cô Thúy cũng nên cố gắng để kiếm số tiền để giảm bớt cho chú Hiền, bởi vì chú Hiền đã tạo điều kiện cho cô như thế rồi, với lại được xa xôi đi lại thì ảnh hưởng đến công việc của chú ấy nữa cô ạ. Cô cũng sẽ tạo điều kiện, tại vì này thì anh Hiền anh lên thì cũng được rút quá. Dạ vâng. Cô cũng không kịp xoay sở. Thôi thì cũng không trách cô được, bởi vì cái chuyện này đến với cô thì cũng đột ngột quá, nên là con gái của cô thì cũng không trả gọi thông tin thì cho cô biết trước ấy. Thôi chú Hiền ạ, đôi lúc thì cũng phải thông cảm cho cô Thúy nữa. Nói thẳng mà nhìn vào cái gia cảnh của cô, về điều kiện gia đình thì cũng rất thông cảm.
nên mới gọi là lên 5 lần 7 lượt như thế đấy. Còn nếu mà như người khác ấy, lên 1 lần 2 lần, lần thứ 3 là chú sẽ cho 6 hơi đen lên hộ ấy rồi. Dạ vâng. Và nhưng mà là thôi chú cũng tính là chú tình người, nhìn thấy hoàn cảnh cô một thân một mình như thế, với số tiền nợ của con gái vay nợ nhiều như thế thì thôi cũng tạo điều kiện cho cô thư thư thế thôi. Cô cũng rất là cảm ơn. Cô cũng không ngờ là con cô là nợ số tiền lớn như thế. Tiền của cháu thì cũng kiếm bằng mồ hôi công sức chứ không phải là đi nhặt ở sông ở biển về, cho nên thì cô mới còn có ít đất cô cũng bán hết rồi để cho cháu, còn số còn lại cô sẽ cố gắng. Cái này thì đúng theo luật thì con gái của cô là lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người khác đấy các bạn. Cái này cô xoay sở kiếm tiền về trả được túi hiền thì con gái cô cũng đỡ phần nào. Nhưng mà bọn cháu vẫn, nếu mà có thông tin gì của con gái của cô, bọn cháu vẫn mời lên cơ quan làm việc. Bọn cháu cũng vẫn xử lý đúng theo quy định của pháp luật thôi ạ. Vâng, cô cũng nghĩ về thì bây giờ là cô nghĩ còn người còn của thì cô cố gắng, cô cũng có cái gì cô cũng bán tạo bần để giá thì để cho con nó khỏi mang tiếng, cho nên là cô cũng chả tiếc cái gì nợ thì trả thôi cháu Hiền ạ. Dạ vâng, nhưng mà cũng lần này lần sau để em ấy rút kinh nghiệm qua, cũng phải răn đe. Chứ bây giờ cô lại gửi cho em ấy lần này thì em ấy lại ra chỗ khác, em ấy lại vay thêm, có khi là vay nặng lãi ở đâu về cô vẫn phải trả suốt đời thế này thì cũng không được cô ạ. Cô bảo là đúng thật sự là sinh con chẳng sinh lòng các cháu ạ. Cho nên là bây giờ thôi thì con dại cái mang là cô cũng cố gắng sẽ trả hết cho cháu Hiền. Dạ vâng, với chú Hiền thì cái đấy cũng là một nguồn vốn để xoay sở trong công ty ấy. Nên là nếu mà thiếu vốn thì cũng thất thoát công ty rất là nhiều quá. Nên là đôi lúc cũng phải hiểu cho chú ấy một phần. Tất nhiên rồi. Cái này là chú ấy cũng tạo điều kiện cho cô lắm rồi đấy. Bây giờ cái phần còn lại ấy, thì trong cuối tuần này thì cô cố gắng tạo điều kiện sắp xếp cho cháu, vì cháu còn có tiền hàng này, trả tiền công nhân cuối tháng, cuối tuần thì là vào cuối tháng rồi thì cháu phải thanh toán tiền công, tiền lấy cho công nhân, trả tiền lương cho công nhân, nên là không thể chậm trễ được. Nên cô tạo điều kiện kiếm đủ số tiền để cho cháu mang về trả cho lương cho công nhân, tiền mua hàng. Thế là tạo điều kiện cho cô như thế thì cô rất là cảm ơn rồi. Cô cũng sẽ tạo điều kiện như là sắp xếp số tiền đó đến thời hạn, xong rồi cô cũng gọi cho cháu lên cũng lên gặp chính quyền, xong rồi cô cũng giảm hết. Cô với chú sang qua xem để có được chơi phí cho cháu. Nên được chú. Vâng, thời gian là đến thứ Bảy tuần tới này cô nhé, ghi rõ đấy. Dạ vâng, nãy thì chú bảo là tạo điều kiện trong một tuần. Trong tuần, cháu ghi đúng một tuần. bây giờ thì cũng là đến chiều thứ Bảy tuần tới này là cháu sẽ lên để mà lấy. Cô tạo điều kiện sắp xếp cho cháu. Đấy, cô ghi vào. Như thế cô Thúy không có gì để thắc mắc không? Cô không có gì không mắc, cô rất là cảm ơn anh Hiền đây với lại làm Hiền cán bộ. Dạ vâng, không có gì đâu, cái này thì công việc và trách nhiệm cháu phải làm thôi. Cái này là chú Hiền cũng tạo điều kiện cho cô lắm rồi đấy. Thôi bây giờ chú xin phép này. Dạ vâng, cháu là chú. Vâng, vâng, chào cô nhé. Rồi cố gắng sắp xếp thời gian làm điều kiện giúp cháu phải nhé. Cô sẽ cố gắng, cháu sẽ thông cảm cho cô nhớ là cố gắng lên. Cô Thúy ở lại có chuyện thì nói cô tí. Thì cái chỗ con gái không bảo cô có lên trình báo bảo là không có thông tin gì của em ấy, thì bọn cháu cũng có thông tin được ạ. Mà bọn cháu cũng liên lạc với các anh lên làm hộ chiếu xuất khẩu lao động ấy, thì cũng có tên của em. Em cũng đi cách đây khoảng tầm nửa tháng rồi. Dạ vâng. Sang bên lại sang bên nước ngoài luôn. Dạ vâng, theo
cái lịch hợp đồng ấy thì là em ấy đi 3 năm ấy. Dạ. Nên là bây giờ sang kia bọn cháu không liên lạc với cái em ấy được, với lại ngoài vùng bọn cháu quản lý được ạ. Nên là mong cô thông cảm. Vâng, thì biết như thế là cũng được, thì cô cũng sẽ tự thu xếp cái khoản nợ cho em. Dạ vâng, chắc là em ấy cũng nợ nần nhiều quá nên là tìm cách đi ra nước ngoài để kiếm gỡ lại về trả lại cho chú Hiền ấy, nhưng mà theo luật của bọn cháu ấy thì bọn cháu xử đúng ấy thì em ấy là lừa đảo với lại chiếm đoạt tài sản người khác đấy quả. Bây giờ cô cũng cảm ơn cháu cũng biết tin như thế mà cháu cũng giúp đỡ cô rất là nhiều. Dạ vâng. Làm lấy cất nợ chỗ anh Hiền đấy thì cô cảm ơn cháu. Bây giờ cô giúp cô về. Cố gắng từ từ thu xếp được ạ. Như chú Hiền là chú ấy cũng tình cảm lắm ấy. Chú cũng tạo điều kiện cho cô rồi. Đấy là cô cũng biết rồi, đấy là lỗi tại mình thôi cháu, chứ không lỗi tại anh Hiền. Với lại con bọn cháu cũng giúp đỡ cô, thế thì cô cảm ơn nhé. Dạ vâng. Cô xin phép. Dạ cho cô nhé, cô về cẩn thận ạ. Nghĩ ra cũng tội cho cô Thúy, con gái vay số tiền rất là lớn, có thể bán hết cả gia tài với số tiền này. Không biết khi nào cô đấy mới xoay đủ đây. Tống tiền cho người ta vẫn còn chưa đủ. Bằng đấy tiền mới làm được một khoản việc lớn. Nợ nhiều thế, cả đời mình chưa bao giờ nghĩ là sẽ có một ngày thê thảm như ngày hôm nay. Cũng vừa tiếc của mà cũng vừa nghĩ thương con. Tình nghĩa mẹ con cũng xa nhau. Nghĩ đợt này con về sẽ không cho con đi. Hóa ra thì con cũng có một khoản nợ, cho nên đợt trước con cứ để cho mẹ một lá thư xong là con đi. Cũng đi cũng bị cướp, xong lại quay về với mẹ được có thời gian. Một mình không biết gắng làm sao nổi bằng đấy tiền. Nghĩ cũng thấy buồn, thấy xót. Việc không làm thì chẳng lẽ cứ sót như thế thì cho sức khỏe mình đuối mãi à? Mình cũng phải là tự vươn lên chính bản thân mình. Không nghĩ nhiều nữa, càng nghĩ càng thấy nản. Chẳng khóc làm gì, có phải mất
cha mất mẹ đâu mà khóc, nhưng chẳng qua nghĩ cái Tết vui quá.